vào thì cái này thì rõ ràng là cái việc tổng hợp của họ và lấy ý kiến mọi người thì cũng có nhiều cái luồng ý kiến khác nhau. Those factors that we think should be what we would refer to as neutral, not really any change at all. Those areas, those factors that we say don't touch, just leave it as it is. Tại vì có những cái yếu tố ở trong đấy, có những người thì bảo là cái này không nên phát triển, không nên ấy vào thì nó sẽ bị ảnh hưởng. Chứ nhưng mà họ nói là nhóm của họ. Đây là nhóm của họ. Nhưng mà nhóm của họ không đến đây thì làm sao mà họ có thể đánh giá được? Không, không, bây giờ hai người sau họ chuyển về làm việc Kuiper với bình thường. Họ là có những chứ không phải là lý hết đâu. Người ta mới giới thiệu cho mình cách làm một phương pháp họ làm việc theo một group hai người. Nếu mà mình chỉ hai người đi hiện trạng thì là đi hội đi. Tức là em cứ nói, tức là ý em nói là tại sao lại họ lại có được cái sự đánh giá của những người khác? Đúng rồi. Nếu mà đối với đồ án khác lại thế, còn đồ án này ấy, thì chỉ có hai người. Họ mới đi có thực hiện như thế thôi. Nhưng mà hai người đi thôi. Nhưng mà từ từ đã họ đang trình bày, họ đang present, mình tôn trọng họ. Hai mình lấy số liệu người đang làm thì bình thường. Okay, question later. Yeah, of course. And sometimes there are observations or comments where we say we need to minimize or we need to, is minimize the right term? Maybe we don't have the right terminology, but we say that there is a different response to these observations. And that helps us understand what our priorities, our ideas might be into the future. Đấy, thì rõ ràng là cái khi mà họ tổng hợp các cái nhận định này thì họ sẽ tổng hợp và so sánh và sẽ rút ra được cái vì cái nào là ưu tiên, cái nào thì cần phải xếp hạng ở mức độ nào. So we will share this with you at the end of today, and maybe we can arrange for translation. Cái này họ sẽ share cho mình với buổi. So finally, where we are moving is not a design concept, but a summary of our synthesis. Cái này thì họ sẽ cái phần kia nó gọi là cái phần tổng hợp đấy. Thì gọi là tự nhiên mất tập trung chỗ này. And right now, yeah, This embodies, this summarizes this information in a picture. Tức là cái này thì họ sẽ cụ thể hóa vào cái này để đưa vào cái bản đồ. Oh, thank you. Tức là cái bên này nó như là một cái observation, một cái quan sát, một cách tổng hợp. Còn sau đó dựa trên ý tưởng đấy thì họ sẽ đưa vào. Now I say it again. This is not the master plan. Thank you. But this begins to put a seed in your mind, or our minds, hopefully also Director General Kuhn's mind, that the answer to tourism investment here is underpinned by some very simple messages. Tức là trong đầu của chúng ta là khi mà thiết kế cái phát triển du lịch thì chắc chắn là mình phải đưa ra được một vài những cái underpin ra, tức là mình phải liệt kê, đánh dấu được ra là những cái gì cần phải làm. The first is that the natural environment and the water are the most important attribute of this place, that we need to do our utmost to protect the quality of the water and views to the natural environment. Cái vấn đề là nó là vấn đề chất lượng nước và cái cảnh quan mà mình nhìn thấy, tập trung vào cái vấn đề đấy. The second is that Hua Bin City is the principal gateway entrance to this tourist experience. We use the word in English, siphon, direct. We want to make sure that not half the people, but everybody comes to Hua Bin and then goes off. Thế thành phố Hòa Bình là cái cửa ngõ, nơi tập trung chính. We want to ensure that day trippers,
visitors from Hanoi that come on the weekend or for one day stay in the eastern part of the lake where there is the dam, where there is the opportunity for very active water sports and entertainment and recreation. Ở đây thì mình phải đảm bảo là biết được cái lượng khách hàng ngày, khách ở lại ngày tại cái khu vực này và các cái hoạt động, ví dụ như các hoạt động thể thao ở cái khu vực này, hoạt động thể thao thì dưới nước khu vực này. And we hope that Mr. Tu's many developments along both sides of the lake have an opportunity to occur. Resorts, restaurants, daytime karaoke bars, theme parks and other opportunities in this Eastern District. Ở cái huyện ở cái quận phía Tây này thì Tú rồi cũng như chúng tôi sẽ làm thế nào để xác định ra được là các cái vị trí này nên phát triển các nhà hàng, các resort, các quán bar, các cái công viên chủ đề ở khu vực này. We do, however, see some difference between what happens here in the east and what is here and what we call the neck. Cái phần trung tâm ấy thì tất nhiên là khi mà chúng ta đã nhìn nhận được cái phần phía đông là sẽ diễn ra các hoạt động gì rồi, thì còn ở giữa nó như là cái cổ. We call it the neck because it is where the valley is at its closest, only 700 meters across. And it is also where there is the caves, where there is 2 temples, and this is a place of cultural importance to the local people. Đấy, cái khu vực này thì nó rất là hẹp, chỉ khoảng 7 mét thôi. Ở đây thì có các cái hang động. Đấy, thì mình phải xem là các cái hoạt động nào diễn ra ở khu vực này, thì hang động rồi là các cái temple, các cái chùa chiền, temple nó là cái gì? We also say that the northern mountain here that sits in the middle of the precinct that has many cultural ethnic villages in it, that we say that this should be protected. It should not be the place where there are hotels or major infrastructure or cable cars. This is an area that we recommend is retained for its integrity, for its beauty. Cái khu vực này thì nên giữ không phải không phát triển thành những khu vực giữ được cái cảnh quan của khu vực này. Khu phía Tây. In the west, no? No. In the north. The mountain, the biggest mountain. Còn núi rất là lớn ở đấy. Then of course we have this district. This to us is the most exciting because it is the chance to have people to stay for longer and spend more money. Cái khu vực này là khu vực rất là náo nhiệt, vì là cái khu vực này sẽ là dành cho những khách mà họ ở dài ngày ở đây và tiêu nhiều tiền, những khách từ xa. This has the combination of the limestone mountains, the inlets, Mei Chao, and the approach from the south, and already Robinson Island and other small resorts along the banks of the lake. Đây là kết hợp giữa là cái núi đá vôi ở đây, khu vực Mai Châu và các cái resort ở khu vực này. This is where the dial is turned towards isolation. Remember, theme park, isolated resort. So here, people stay for many days. There is luxury spas, there is fine restaurants, there is boat access to intimate places with beautiful views. The landscape here is special, as it is here in this inlet. Ở đây thì nên phát triển ví dụ như là những cái spa rất là sang trọng, các cái nhà hàng, các cái nơi tiếp cận các cái thuyền boat, rồi là có cái view cảnh quan rất là đẹp. With regard to the important issue of access, our early position is that access
really needs to be fed after Hua Bin from the south to the resorts that line the southern banks of the lake. And that means improvement to roads on the south side of the lake. Tức là nên phát triển các cái tức là cái